Ta tên Diệp Phong, bất ngờ xuyên không đến giới tu chân, nhập vào thân xác Diệp Phong, người cùng tên cùng tháng sinh với ta, nhận ra mình là một kẻ ác bá trong môn phái, bị mọi người căm ghét. Còn có một sư phụ dâng tặc, lưu lạc đến mức mất tích. Ta vốn muốn làm lại từ đầu, nhưng tại sao ai cũng muốn hại ta? Vậy nên ta chỉ có thể ra tay, chém thần tiên, trừ quỷ ta. Ta rất giỏi trong việc quyến rũ tiên tử, đến mức tiên tử đánh giá ta rất cao. Mời xem đoạn exit sau. Hắn chính là người nam nhân hoàn mỹ nhất trên thế gian. Vẻ ngoài thì phong nhã, trên giường lại vô cùng mạnh mẽ. Quan trọng nhất là sự dịu dàng đến chết người của hắn. Khi ta rút ra, có lẽ sẽ hơi đau đấy. Quằn quại trong nỗi thống khổ, lạc lối trong thế gian tội lỗi. Đây là một trải nghiệm không thể nào quên. Ta từng bị kẻ gian hãm hại, bị chôn dưới bãi tha ma, nhưng mạng ta lớn, ta sống lại. Ai là ta? Đâu là đây? Sao lại có thể ma như này? Ai vậy? Lâm sư huynh, là ta, Hứa Khai. Có chuyện gì? Vào rồi hãy nói. Hứa sư đệ, xong việc rồi chứ? Đã xử lý tên Diệp Phong đó, chôn ở bãi tha ma phía sau Lạc Hà Phong. Không có sơ suất gì chứ? Không có, tiểu tử đó chết chắc rồi. Chôn xong, ta còn tiện tiểu một bãi lên mộ của hắn. Hứa sư đệ, đệ làm tốt lắm. Như vậy có thể đổi chuyện mắt linh dược và mấy trăm gốc linh chi kia lên đầu Diệp Phong rồi. Lâm sư huynh cái này thật cao minh, đúng là nhất cử lưỡng tiện. Dù sao Vân Hải Tông cũng là danh môn chính phái, Diệp Phong là đệ tử của Ngọc Long, chúng ta không thể dính vào cái chết của hắn. Một khi bị phát hiện, cả ta và ngươi sẽ phải lãnh hậu quả rất nghiêm trọng. Sư huynh yên tâm, việc này ta sẽ mang theo xuống mồ, có chết cũng không hé một lời. Không ai biết Diệp Phong đã chết, càng không ai có thể tìm thấy xác của hắn. Dù Ngọc Long sư thúc có quay lại, cũng không thể tra ra bất kỳ manh mối nào. Đây là phần của ngươi, tạm thời quay về đi. Vài ngày nữa chúng ta đến dược viên một chuyến, còn chút chuyện phải làm. Diệp Phong, chúng ta cũng chỉ làm theo lệnh, muốn trách thì trách ngươi. Ai bảo ngươi tò mò làm gì chứ? Cuối cùng cũng thoát rồi. Chỗ khốn kiếp nào thế này? Kẻ nào lại chôn sống ta chứ? Phải rồi, báo cảnh sát. Điện thoại đâu rồi? Chuyện quái gì thế này? Sao quần áo của ta? Cosplay à? Diệp Phong nhìn xung quanh, khuôn mặt của hắn dần hiện vẻ hoang mang, cảm giác giống như mình vừa bước vào một thế giới của một trò chơi kiếm hiệp tu tiên nào đó. Đây là đâu? Ai trả lời ta được không? Rõ ràng là ta đang lướt ván ngoài biển, đột nhiên bị sóng cuốn vào. Chẳng lẽ ta chết rồi và đây là âm phủ sao? Nhưng nơi này núi xanh nước biếc, không giống âm phủ cho lắm. Lẽ nào ta xuyên không? Hệ thống ơi, hệ thống lão bà, hệ thống cha ơi, hệ thống đại di nương. Hệ thống thì không có, ký ức của nguyên chủ cũng không luôn. Lão Thiên cũng thật là quá đáng. Bây giờ ta chẳng biết gì về thế giới này, làm sao mà sống đây? Tiểu tử, ngươi đang tìm ta sao? Lâu lắm rồi không ai đến chơi với ta. Đến chơi với ta đi, cút đi. Lão tử không có tâm trạng để chơi. Quỷ, cứu mạng. Mẹ ơi, cha ơi, cứu con. La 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 la. Diệp Phong, mà nó thế giới này đáng sợ quá, chút nữa đã thành bữa tối của quỷ rồi. Mà nó vừa bị quỷ rượt đuổi, giờ lại bị mỹ nhân đánh, xuyên không đúng là khốn nạn. Diệp Phong, ngươi không trông giữ dược viện, sao lại ở đây? Cô nương, cô biết ta, ngươi hóa thành cho ta vẫn nhận ra. Sao? Đầu ngươi bị lửa đá nên không nhận ra ta. Ngươi là ai? Tiên nữ tỷ tỷ sao? Xuống hồng trần để cứu kẻ độc thân này đúng không? Ta là Vân Song Nhi. Ngươi thực sự không nhận ra ta? Con không đứng dậy. Mỹ nữ tỷ tỷ, ta thích nằm như này, như vậy mới thấy được cảnh đẹp chứ. Diệp Phong, ngươi... Ta mất trí nhớ rồi. Sao? Mất trí nhớ? Đừng hòng lừa ta, nói thật đi. Sao ngươi ở đây? Có nhìn thấy thứ gì không nên thấy không? Không, ta không thấy gì hết. Ta bị quỷ đuổi nên mới tới đây. Mỹ nữ tỷ tỷ nhận ra ta, có thể cho ta biết ta là ai không? Cô nương, ta thực sự mất trí nhớ rồi. Tối qua ta bỏ ra từ một ngôi mộ ở bãi tha ma phía bắc một ngọn núi phía tây. Ta không nhớ gì cả. Người đắc tội không ít người trong Vân Hải Tông, bị giết rồi chôn ở bãi tha ma. Ta cũng không ngạc nhiên. Ngươi đúng là mạng lớn, bị chôn xuống đất rồi còn có thể bò ra ngoài. Diệp Phong qua lời kể của Vân Song mới biết rằng nguyên chủ cũng tên là Diệp Phong. Môn phái mà hắn đang ở có tên là Vân Hải Tông. Hắn có một sư phụ, nói là xuống núi để cứu giúp phụ nữ sa ngã, nhưng thực chất thì là đi chơi gái đến quên cả lối về. Hắn còn có một công việc là người canh giữ dược viên, nói trắng ra thì là kẻ gác cổng. Hắn cũng có tu vi, hiện đang ở tầng 3 của Bách Mạch Cảnh. Tất nhiên là không rồi.
Tốt nhất là ngươi nói thật, nếu dám lừa ta khiến ngươi chết không toàn thây. Sao thế được? Diệp Phong ta thề với trời, tuyệt đối không lừa Song Nhi sư tỷ, nếu không sẽ bị sét đánh. Thằng nhãi con, để ta xem, ngươi còn dám mở mắt nói dối nữa không? Nam nhân, đầu đội trời, chân đạp đất, dám làm thì phải dám nhận. Lần sau mà còn dám thề linh tinh, ta sẽ trực tiếp đánh nổ cái đầu của ngươi. Song Nhi sư tỷ, lúc nãy tỷ nói ta là bị hại chết rồi chôn ở bãi tha ma, ngươi biết ai làm không? Không biết. Danh tiếng của ngươi ở Vân Hải Tông còn hơn cả rắc, hay sư phụ ngươi bị bợm lừa đảo, trộm cắp linh tinh, thế nào trò nấy, đắc tội không ít người. Sao ta biết là đại hiệp nào thay trời hành đạo? Thay trời hành đạo? Ta điên mất, nhân phẩm của nguyên chủ tệ không kém gì ác bá. Ăn ở như vậy sau này ta còn qua tiên tử kiểu gì? Một thiên mệnh chi tử như ta lại xuyên thành phản diện ư? Ngươi tránh xa một chút để ta mặc quần áo. Nếu dám nhìn trộm, ta móc mắt ngươi ra. Ta phải về rồi, ngươi tính thế nào? Tay ngươi cầm cái gì vậy? Tên nhãi này, chẳng trách ta thấy bên dưới bị rát. Cái này, sư tỷ, bình tĩnh, nghe ta giải thích cái này. Diệp Phong, ngươi đợi đấy, chuyện này chưa xong đâu. May mà nãy ta giả chết, không thì mất mạng là cái chắc, mất ít lông thôi mà. Có cần xuống tay ác như vậy không? Đau chết đi được. Thì ra đây là thức hải của ta. Người xưa nói không sai, thì ra tu tiên thực sự tồn tại. Ta đúng là thiên tài mà, không ngờ tu tiên sảng khoái đến vậy, nhưng linh khí trong đan điền lại nhanh cạn kiệt. Lúc này, Diệp Phong không biết mình nên quay về Vân Hải Tông trước, hay là nên tránh đi. Hắn không có ký ức của nguyên chủ, nên không thể biết ai là kẻ đã giết rồi chôn xác mình. Trở về Vân Hải Tông một cách bất cẩn là cực kỳ nguy hiểm. Kẻ có thể giết được nguyên chủ một lần, thì chắc chắn có thể giết thêm lần nữa. Sau khi suy nghĩ cẩn thận, Diệp Phong quyết định vẫn nên quay lại Vân Hải Tông trước rồi mới tính tiếp. Số linh dược mà Diệp Phong chịu trách nhiệm trông coi đã bị mất đến hàng trăm loại kỳ hoa dị thảo, thậm chí còn có 4 gốc tiên tri ngàn năm giá trị vô giá. Lâm Dịch, đệ tử chân truyền của trưởng môn Văn Dực thượng nhân, cùng với Hứa Khai, đệ tử của đại trưởng lão Giới Luật viện, Ngự Thần Tử, họ cùng đến điều tra sự mất tích của Diệp Phong, cũng như vụ mất trộm tiên thảo. Lâm sư đệ, sau mấy ngày ta cật lực điều tra khắp nơi, có thể khẳng định chính là Diệp Phong đã trộm thuốc. Sau khi bị bại lộ hắn sợ tội mà bỏ trốn. Ta vốn là quản sự, có trách nhiệm không thể chối bỏ, ta sẽ tự đến trưởng lão viện nhận phạt. Quách sư huynh, huynh tiếp quản dược viên suốt hơn 10 năm chưa từng xảy ra sơ suất gì. Điều này ai cũng biết, không thể trách huynh được. Giờ đã xác định Diệp Phong chính là kẻ trộm dược, ta sẽ lập tức về báo cáo lên trên. Diệp Phong dù có trốn bao xa, sớm muộn gì cũng bị bắt. Bên kia có chuyện gì mà náo nhiệt như vậy? Nhìn, mau nhìn, Diệp Phong kìa. Quách quản sự, Diệp Phong đã quay về. Diệp Phong, ngươi còn dám quay về? Người đâu? Bắt hắn lại. Cái gì? Dám quay về? Ngươi nói đã chôn hắn rồi cơ mà, sao hắn vẫn còn sống? Không lẽ ngươi đã thả hắn? Lâm sư huynh, huynh không tin ta sao? Ta thực sự đã tự tay chôn hắn mà. Hơn nữa, đêm đó khi ta mang hắn đi, hắn thật sự đã chết hẳn rồi. Chẳng lẽ hắn chui lên từ mộ? Các ngươi là ai? Buông ta ra, mau buông ta ra. Diệp Phong, ngươi đến ta cũng không nhận ra. Ngươi là cộng hành mọc dưới đất à? Làm nhảm cái mèo gì? Đầu óc của ngươi bị úng nước rồi phải không? Dám nói với ta như vậy? Ngươi đã ở đâu mấy ngày qua? Ta không biết. Mấy ngày trước ta tỉnh lại, phát hiện mình bị chôn dưới bãi tha ma, rồi chẳng nhớ được gì. Có chuyện như vậy? Là ai hại ngươi? Ta không biết. Ta khó khăn lắm mới sống sót trở về. Làm phiền sư huynh có vẻ ngoài giống chó này điều tra giúp ta. Diệp sư đệ không nhận ra chúng ta thật sao? Chả nhớ gì, cách đây không lâu, dược viên ngươi trông coi bị mất rất nhiều tiên thảo và linh chi quý giá. Không phải là ngươi tự ăn cắp sao? Có chuyện đó sao? Ta không nhớ gì cả. Xem ra, nguyên chủ chắc chắn biết rõ chân tướng vụ trộm tiên thảo linh chi, nên mới dẫn đến bị diệt khẩu. Nếu Diệp Phong không thừa nhận đã trộm tiên thảo linh chi, thì trách nhiệm này sẽ đổ hết lên đầu ta. Diệp Phong, ngươi định giả điên giả khùng sao? Ngoài ngươi ra thì còn ai có thể đánh cắp tiên thảo linh chi mà ngươi trông coi? Ta phi, đừng có ngậm máu phun người, đừng có vu oan cho ta. Ngươi kích động như vậy, chính ngươi mới là kẻ trộm. Ngươi, Diệp sư đệ, ngươi mất trí nhớ, sao tìm được đường đến đây? Vài ngày trước ta ở sau núi Tinh La Phong gặp Vân Song sư tỷ, tỷ ấy đã nói cho ta. Sao? Các vị sư huynh không tin ư? Ngay cả Vân Song sư tỷ cũng không tin à? Ta sẽ tìm Vân sư muội để xác nhận. Diệp Phong, nếu ngươi dám nói dối, ta sẽ cho ngươi nếm mùi vị của cực hình đấy. Hiện giờ chỉ có lời nói một phía của ngươi, vẫn chưa đủ để xóa bỏ tội danh trộm linh dược. Hứa sư đệ, áp giải Diệp Phong, tạm giam tại Giới Luật viện phía sau Tân Ma Phong, chờ ta điều tra rõ ràng, rồi quyết định sau. Diệp sư đệ, ngươi cứ ngoan ngoãn ở lại đây, chờ điều tra xong, tự khắc sẽ thả người ra. Được thôi sư huynh, ta sẽ thành tâm kiểm điểm bản thân. Tiểu tử, lâu lắm rồi ngươi không đến đây. Ta còn tưởng ngươi đã quên mất ta rồi chứ.
Ai nói vậy? Cái nhóc hư đốn này. Sao? Ngươi quên ta rồi à? Triệu, ta mất trí nhớ rồi. Sao ta nhớ được? Nhưng tại sao ngươi lại mất trí nhớ? Ta không biết. Mấy ngày trước khi ta tỉnh lại thì đã bị chôn dưới bãi tha ma. Chuyện trước đây đều quên sạch. Tiền bối, ngài là ai? Có phải người của Vân Hải Tông không? Ta là ai? Ta là ai à? Ta cũng đã quên mất ta là ai rồi. Tiền bối, ngài có thể dạy ta tu luyện không? Được, ta sẽ truyền thụ cho ngươi tu luyện. Tu hành chính là như thế này, như thế này. Cảm tạ tiền bối, ta hiểu rồi. Lâm sư huynh, Diệp Phong có thật là mất trí nhớ không? Có vẻ đúng là thật. Vừa rồi ta đã thử dò xét hắn. Nếu sau này Diệp Phong khôi phục trí nhớ, hắn chắc cũng sẽ dè chừng, không dám nói ra bí mật kia đâu. Cũng thật là kỳ quái, hắn chẳng có tài cán gì, nhưng lại trọng nghĩa khí. Thế nhưng những kẻ trọng nghĩa khí lại rất khó để tồn tại trong thế giới tàn khốc này. Đặc biệt là trong Vân Hải Tông. Hứa sư đệ, dù Diệp Phong không phải chúng ta giết, nhưng hắn đã biết quá nhiều bí mật, không thể để hắn sống. Hiện tại hắn trở về, đợi khi sóng yên biển lặng. Đây cũng là ý của người đó. Sư huynh yên tâm đi, ta biết phải làm gì, nhưng mà ta có hơi lo lắng. Diệp Phong trước khi về dược viên đã từng gặp Vân Song Nhi trên núi. Hắn liệu có nói gì với Vân Song Nhi hay không? Ta cũng lo chuyện này. Xem ra chỉ còn cách đi tìm Vân Song thăm dò thôi. Chuyện này rất quan trọng. Nếu lộ ra sơ hở, không chỉ chúng ta gặp rắc rối, mà rất nhiều người cũng sẽ bị liên lụy. Chuyện này, Vân Hải Tông bây giờ chẳng khác nào một bàn cờ lớn, mà Diệp Phong lại là một quân cờ quan trọng trong ván cờ này. Chỉ khi loại bỏ quân cờ Diệp Phong, ván cờ này mới có thể tiếp tục. Lâm Dịch muốn xác nhận xem Diệp Phong có nói dối hay không, nên đã một mình đến Mặc Trúc Hiên, một nơi mà chỉ có nữ đệ tử. Không biết Lâm Dịch có thể lấy một địch trăm mà đấu võ mồm với các nàng hay không. Lâm sư đệ, hôm nay sao rảnh rỗi ghé qua Mặc Trúc Hiên ta vậy? Có chuyện gì sao? Kim sư tỷ, hôm nay ta đến làm phiền, là muốn tìm Vân sư muội hỏi chút chuyện. Tiểu sư muội? Không biết Vân sư muội có ở đây không? Tiểu sư muội có ở đây, ngươi theo ta. Hậu bối Lâm Dịch, bái kiến Ngọc Anh sư thúc. Lâm sư Diệt sao hôm nay lại đến đây? Trưởng môn sư huynh có điều gì cần dặn dò sao? Sư phụ, Lâm sư đệ nói là muốn tìm tiểu sư muội. Ngươi tìm Song Nhi có chuyện gì? Sư thúc đừng hiểu lầm, lần này ta đến đây là để hỏi Vân sư muội một số việc. Diệp Phong, đệ tử của môn Hạ Ngọc Long sao? Cái đám người ở giới luật viện bị ngu hết rồi à? Lại còn để cho tên đó trông coi dược viện, giờ còn để mất cả đống linh dược quý giá. Điều này chẳng khác nào để một con chuột quản lý kho lương thực. Có gì khác biệt đâu. Sư thúc, chuyện mất linh dược vẫn đang được điều tra. Lâm sư Diệt, giờ người đã ở đây, muốn hỏi gì thì cứ hỏi đi. Sau khi Lâm Dịch tiến hành một loạt câu hỏi đối với Vân Song Nhi và xác nhận rằng Diệp Phong không hề nói dối, nhưng vẫn chưa thể loại trừ khả năng Diệp Phong là người đã tự tay lấy trộm linh dược. Mọi chuyện hôm đó đại khái là như vậy đấy. Ai lại to gan như vậy, dám ra tay với đệ tử chân truyền của Ngọc Long sư thúc, còn giết người chôn xác ngoài bãi tha ma. Đúng là coi trời bằng vung mà. Ta đã xử phạt hắn rồi, còn lại cứ để môn phái xử lý. Ta tin Ngự Thần Tử sư thúc sẽ phân xử công bằng, nghiêm trị tên dâm tặc này. Dâm tặc? Lâm sư Diệt, nếu ngươi đã xong chuyện rồi thì hãy quay về đi. Song Nhi, hãy kể lại tường tận cho ta nghe chuyện ngươi gặp Diệp Phong tối hôm đó, không được bỏ sót bất kỳ chi tiết nào. Vân Song Nhi chậm rãi kể lại toàn bộ sự việc cho Ngọc Anh chân nhân nghe, nói rằng khi nàng đang tắm tại Hàn Đàm, Diệp Phong đã lén nhìn trộm nàng. Hơn nữa, toàn thân nàng đều bị hắn nhìn thấy, thậm chí còn bị hắn giật mất mấy sợi lông bím. Cái gì? Diệp Phong này quá to gan rồi. Ta phải đến giới luật viện tìm Ngự Thần Tử đòi lại công bằng. Sư phụ, làm như vậy sẽ khiến mọi chuyện bùm beng lên mất. Sau này tiểu sư muội làm sao đối diện với người khác? Phải đổi cách nói thôi. Không thể nói Diệp Phong đã lén nhìn Song Nhi tắm, chỉ có thể nói rằng hắn đã buông lời bỡn cợt, khinh bạc Song Nhi nhà ta. Như vậy có thể khiến tên khốn đó ở lại nhà lao lâu thêm một thời gian, cũng để hắn chịu khổ thêm.